Hello, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay, tôi sẽ cung cấp cho các bạn những thông tin liên quan đến các đơn vị tàu chiến khi ở dạng tối đa thì nó sẽ có những chỉ số như thế nào. Và dĩ nhiên thì những thông tin ở trong video clip này thì nó sẽ không bao gồm ở phần linh kiện được triển khai vào từng đơn vị, bởi vì linh kiện là có sự thay đổi giữa mỗi người chơi khác nhau. Và tôi đang cố gắng đưa cho các bạn xem khi ở trạng thái tối đa mà không bao gồm linh kiện thì những đơn vị hải quân của chúng ta sẽ có những chỉ số như thế nào, để từ đó các bạn có thể xây dựng được đội hình hạm đội của mình một cách mạnh mẽ nhất và định hướng được lối chơi của mình trong bản đồ biển sắp tới cũng như trong tương lai nhé. Ok, trước khi đi vào phần chi tiết của 6 đơn vị tàu chiến thì các bạn đừng quên nhấn like, share và subscribe channel của tôi để có thêm động lực nhé. Ok. Rồi, đơn vị tàu chiến đầu tiên mà tôi muốn cung cấp cho các bạn xem đó chính là các đơn vị tàu ngầm của Đảng Trật Tự khi ở trạng thái 9.2. Các trạng thái này bao gồm là đã cải tiến tối đa và đã nâng cấp nguyên mẫu tối đa luôn. Tất cả đều là ở trạng thái tối đa, ngoại trừ phần linh kiện là mình không có triển khai bất cứ một linh kiện nào cho các đơn vị hải quân, bởi vì mỗi người chơi sẽ có một cơ hội để chế tạo ra các linh kiện khác nhau, nó không giống nhau mà chỉ thay vào đó chỉ có 3 cái tham số này là giống nhau. Cho nên chúng ta sẽ cùng xem 3 tham số này ở tất cả các đơn vị tàu chiến nó sẽ có gì, và mở màn cho các series liên quan đến các đơn vị tàu chiến, bao gồm lựa chọn các đơn vị như thế nào, phòng thủ ra làm sao, chiến đấu ở trên chiến trường như thế nào, và tương lai là các combo kết hợp với các sĩ quan dành cho từng đơn vị tàu cụ thể. Rồi, trước tiên là liên quan đến thuộc tính của đơn vị tàu chiến, đơn vị tàu ngầm của Đảng Trật Tự khi ở trạng thái 9.2. Các bạn hoàn toàn có thể xem được ở đây với mức sát thương là 363k, là sát thương cơ bản của vũ khí chính, và sát thương cũng chính là vũ khí mà kháng tàu ngầm bắn vào đơn vị tàu ngầm khác. Hiệu quả của tầm bắn nó chỉ là 2 ô lưới thôi, và đối với các đơn vị tàu ngầm thì có khả năng gây sát thương lên đơn vị người 70%, tăng cường sát thương xuyên giáp đối với các đơn vị có giáp là 250%, và nhân thêm khi mà xảy ra tình trạng xuyên giáp thì nó sẽ gây ra thêm 250% sát thương, còn gây ra cho các đơn vị giáp là 150%. Đấy. Thì khi mà tấn công lên các đơn vị giáp, các bạn có thể thấy là với chỉ số sát thương là 363k nhân với hệ số lên chúng ta được là 544k. Thì các bạn nhớ cáp cái màn hình này lại, sau đó chúng ta so sánh giữa 6 đơn vị tàu chiến khác nhau để có được một chỉ số so sánh cụ thể nhé. Rồi, còn một thông tin lưu ý với các bạn là do mình chưa triển khai các linh kiện vào trong đơn vị tàu ngầm này, cho nên nó chưa đạt được trạng thái ở cấp độ bậc cao nhất. Đấy. Thì nên là chúng ta sẽ bị thiếu đi mất 1 điểm. Thì cái này các bạn nhớ cộng thêm vào chỉ số của đơn vị tàu ngầm sau khi chúng ta đã xem các chỉ số cơ bản nhé. Rồi, đơn vị tàu thứ hai là đơn vị tàu thiết giáp cũng của Đảng Trật Tự. Với đơn vị tàu thiết giáp này nó có khả năng giảm sát thương từ các đơn vị phòng thủ ở căn cứ trên biển khi tấn công vào con tàu này. Và với chỉ số mà các bạn đang được nhìn thấy ở đây, nó cũng bao gồm chỉ số được cải tiến tối đa và được nâng cấp về nguyên mẫu cũng ở dạng tối đa, ngoại trừ phần linh kiện là không có gì. Thì ở đây các bạn có thể xem chỉ số thuộc tính của đơn vị tàu này là độ bền 4.17m, sát thương là 369k, có khả năng và phát hiện tàu ngầm ở trong vòng 2 ô lưới, và thời gian tải đạn cũng chỉ là 2 giây. Độ sâu xuyên giáp là 484 mini. Đấy, và có khả năng gây ra sát thương cho các đơn vị giáp là chỉ là 110%, tăng sát thương giáp khi mà xảy ra tình trạng xuyên giáp đấy là 150% thôi. Đấy, cho nên là cái hệ số khi gây ra cho các đơn vị có giáp là 406k, còn gây ra sát thương công trình là 369k vẫn giữ nguyên, không có gì thay đổi. Đó, và vũ khí phòng thủ tàu ngầm thì cũng vẫn chỉ là dừng lại 369k, mà nhân với hệ số sát thương tàu ngầm lên là chúng ta được 516k,
một con số rất lớn bắn vào tàu ngầm. Ok, đấy. Cái này là có hệ số phòng thủ tên lửa là 753 điểm. Đấy. Và độ dày giáp là 418 mm. Và khả năng là cái độ cái chỉ số tính toán liên quan đến độ sâu xuyên giáp và độ dày giáp nó cũng giống với cách tính ở trên các đơn vị mặt đất. Thì vẫn là nếu như xảy ra tình trạng xuyên giáp thì chúng ta sẽ được nhân một cái hệ số. Và để xảy ra được tình trạng xuyên giáp thì cái độ sâu xuyên giáp của các bạn sẽ phải nằm ở trong khoảng từ 1 cho đến 1,5 lần của cái độ dày này thôi. Nếu như vượt quá hoặc là nhỏ hơn là chúng ta sẽ không thể xảy ra được tình trạng xuyên giáp được. Đấy, khi đó thì sẽ không được cộng cái hệ số là Pendam ở chỗ này. Và cũng tương tự như đối với đơn vị tàu ngầm thì đơn vị tàu chiến thiết giáp này của mình cũng không được cộng cái hệ số xuyên giáp, độ sâu xuyên giáp là 14 mm. Rồi, tiếp theo chúng ta sẽ chuyển sang đơn vị tàu săn ngầm, mình hay quen gọi là như vậy. Và đơn vị tàu săn ngầm của chúng ta cũng đang ở trạng thái là 9.2 và có các chỉ số về hỏa lực này, độ bền này, độ sâu xuyên giáp này. Đó. Và cũng tương tự như vậy với sự cải tiến là tối đa này và nâng cấp nguyên mẫu cũng ở dạng tối đa luôn, tức là ở dạng trạng thái 9.2, ngoại trừ phần linh kiện như mình đã nói là không có một linh kiện nào, để tránh trường hợp là mỗi người chơi sẽ có một phần linh kiện khác nhau. Thì tùy thuộc vào việc các bạn trang bị linh kiện như thế nào, cờ lê ra làm sao thì các bạn cứ cộng thêm vào thôi. Ok. Rồi xem phần thuộc tính này thì ở đây chúng ta sẽ có một cái thuộc tính khả năng phòng thủ tên lửa chỉ có 603 điểm thôi. Và cái này không có giáp. Rồi với mức sát thương là 415k khi ở trạng thái 9.2 và với tất cả các cải tiến như vừa rồi, độ sâu xuyên giáp của nó là 423,1 mm. Đấy. Và khi mà xảy ra tình trạng xuyên giáp vẫn là 150%, không được cộng thêm cái gì cả. Sát thương lên các đơn vị có giáp là 105%. Và sát thương lên đơn vị dạng người chỉ là 60% thôi. Khi mà tấn công vào các đơn vị tàu ngầm thì hệ số của nó nhân lên thì chúng ta sẽ thấy là nó có phần sát thương lên các đơn vị tàu ngầm là 747k cơ. Khá là nhiều nhỉ. Cho nên là đây đúng là đơn vị tàu săn ngầm thật. Đấy, tàu ngầm gặp với những đơn vị này là khá là khó chơi, bởi vì tầm phát hiện của nó lên đến 4 ô lưới của bản đồ cơ. Đấy, đơn vị tàu ngầm mà tiếp cận vào những cái đơn vị tàu săn ngầm này là khả năng khó sống sót rồi. Và đây là các bậc chiến lực. Ở cấp độ 15 vẫn còn đang thiếu thì độ sâu xuyên giáp của nó là cộng thêm được 12,2 mm. Tiếp theo là đơn vị tàu phòng không, tàu phòng thủ tên lửa, có khả năng phòng thủ đánh chặn các cái quả tên lửa. Đấy, và bắn được phòng không đến các cái máy bay từ các tàu sân bay của Liên minh Tự do. Thì ở đây chúng ta sẽ thấy phần hỏa lực của nó là lên đến 18,8m và độ bền chỉ là 3,21m thôi. Khả năng là cái hỏa lực này là lớn nhất trong số các loại tàu bắt đầu từ video clip đến bây giờ đấy nhỉ. Tốc độ của quả tên lửa đấy là 715 điểm. Liên quan đến các chỉ số của tàu của Hải quân này, có lẽ là mình sẽ phải làm một cái video clip liên quan đến tính kỹ thuật một chút, bởi vì nó có một số các cái chỉ số nó hơi đặc biệt. Ví dụ như là tốc độ của tên lửa này, rồi là tốc độ bắn của các loại thì không biết là nó ra làm sao, cái này sẽ phải nghiên cứu thêm ở một video clip gần nhất nha. Rồi, đây là cải tiến này và nguyên mẫu được nâng tối đa này. Đấy, ngoại trừ phần linh kiện thôi. Thì ở đây chúng ta sẽ có thuộc tính của đơn vị tàu này vẫn là dạng giáp. Đó, khả năng phòng thủ tên lửa lên đến 858 điểm. Và giáp, đây này có chỉ số giáp rồi đây là 355,1 mm. Đấy. Và hệ số sát thương là 712k cho tất cả 3 loại luôn. Cái này đối với tàu phòng không này thì không thấy có được cộng thêm bất cứ một cái thứ gì cả. Đấy chứ lị. Đây là khả năng phòng không này là 417k này. Đấy, khả năng săn ngầm này đấy, là 712k, nhưng mà bị giảm sát thương khi bắn vào các đơn vị tàu ngầm các bạn ạ. Đấy, nó chỉ còn có 569k thôi. Ôi trời ơi. Khả năng đây cũng là một trong số những cái yếu tố để cân bằng lại với mức sát thương cơ bản từ vũ khí chính, để các đơn vị nó có thể thể hiện rõ vai trò và sức mạnh khác nhau ở trên chiến trường các bạn nhỉ.
Đối với các đơn vị tàu phòng không này, nó có một cái thuộc tính là tốc độ tên lửa 715k. Đấy. Cũng không quên show cho các bạn xem là liên quan đến bậc chiến lực. Ở đây thì bậc chiến lực cuối cùng đó là cộng kháng sát thương nổ là 3,7 điểm. Buồn cười nhỉ. Mình thấy các đơn vị tàu chiến nó lại có những cái chỉ số khá là buồn cười. Rồi, tiếp theo là không thể bỏ qua đơn vị tàu sân bay. Đây phải chăng là sở thích và đam mê của khá là nhiều game thủ khi nhìn đơn vị tàu sân bay khá đẹp, hoành tráng. Với đơn vị tàu sân bay này các bạn nhìn thấy lượng hỏa lực của nó khá là khổng lồ, 34,8m, và độ bền nó là 4,78m. Tốc độ bắn của quả tên lửa là 2400. Một con số khá lớn, và giáp của nó chỉ có 244,4mm thôi. Và lượng lính cần phải triển khai trên con tàu sân bay này lên đến 12 người. Rồi, đây là cải tiến này. Đây là phần nguyên mẫu này. Đấy, linh kiện cũng không có gì nhá. Rồi, chúng ta sẽ xem thuộc tính này. Ở đây vẫn là đơn vị binh chủng của nó, vẫn là đơn vị giáp. Có hệ số giáp là 244mm. Độ bền đây, tốc độ di chuyển đây. Khả năng gây ra sát thương nổ 122,6 điểm. Đó, bây giờ sát thương này, phần sát thương rất lớn luôn, 2,9m. Và sát thương lên người vẫn vậy, nhưng sát thương lên các đơn vị giáp là 3,05m. Sát thương lên công trình thì hẻo nhất, bởi vì nó bị giảm sát thương đi. Hệ số sát thương công trình nó chỉ nhân được có 30% thôi, nó lên chỉ còn có 871k thôi. Nhưng mà với 871k này thì nó vẫn nhiều hơn so với các đơn vị tàu khác nhỉ. Mình nghĩ nó như vậy. Đấy, và khi ở trạng thái 9.2 thì độ bền của các chiếc máy bay chiến đấu được trang bị trên các đơn vị tàu sân bay thì nó sẽ có là 11,9k. Đây là vũ khí dùng để chống tàu ngầm, bị giảm đi chỉ còn có 80% hệ số thôi, thành ra là cái hệ số sát thương của nó chỉ là 2,32m. Tận load time tận 5 giây mới bắn được một quả cơ. Đó, cho nên là mặc dù cũng có khả năng bắn được tàu ngầm, nhưng mà với 5 giây mới bắn được một quả thế này thì hơi lâu. Ok, rồi, đây là bậc chiến lực tối đa cấp 15 thì nó sẽ tăng độ dày giáp lên thêm 6,4mm nữa. Đó, tăng cái độ dày giáp này 4,6. Ok, thế là lên được 249mm. Và đơn vị tàu chiến cuối cùng đó là tàu tên lửa. Đấy, đơn vị tàu này có khả năng gây ra một lượng sát thương lớn đến các công trình phòng thủ, đến căn cứ của chúng ta. Tàu tên lửa của mình đang có mức hỏa lực là 26,2m và độ bền chỉ là 2,41m thôi. Tốc độ bắn của tên lửa là 753 điểm và độ dày giáp là 349,7m. Khá lớn nha. Linh kiện thì chưa có gì nhá. Rồi cải tiến này, nâng cấp nguyên mẫu là tối đa này, cải tiến cũng đã nâng cấp đầy đủ rồi. Đó, chúng ta sẽ cùng xem phần thuộc tính này. Đây cũng vẫn là đơn vị là giáp, có độ dày giáp là 349,7m. Đấy. Rồi khả năng truy đuổi là 121 điểm. Đấy. Khả năng gây ra sát thương là 1,02m. Và với sát thương lên người chỉ là 70% thôi. Sát thương lên công trình chúng ta sẽ được nhân thành 250%. Nó khiến cho sát thương cuối cùng khi mà gây ra có thể lên đến 2,55m. Đó. Và gây ra sát thương cho các đơn vị giáp chỉ là 90% hệ số cơ bản. Thế thành ra các bạn đang được nhìn thấy nó chỉ còn có 918k thôi. Đó. Tốc độ lốt đạn vẫn là 2 giây. Và cũng có một cái vũ khí để bắn được các đơn vị tàu ngầm, nhưng mà nó bị giảm sát thương đi 55%, chỉ còn có 459k thôi. Đấy, với hệ số chính xác là như thế này. Đó, rồi đây là phần bậc chiến lực cuối cùng mà vẫn đang thiếu một điểm cuối cùng nữa. Cái điểm này cộng cho độ dày giáp là 9,2mm nữa. Nâng cái tổng số độ dày giáp của nó lên đến hơn 350mm. Rồi, như các bạn có thể thấy thì trên đây là toàn bộ những thông tin về 6 đơn vị hải quân ở trạng thái tối đa và chưa bao gồm linh kiện. Và những trạng thái này cũng chưa bao gồm các nghiên cứu là một này, các bổ sung từ sĩ quan là 2, và các bổ sung từ các hiệu ứng có lợi ở trong phần phe, phần trại lính nhé.
nó chỉ bao gồm những thông tin cơ bản như vừa rồi thôi. Còn thực tế chiến đấu thì có thể nó sẽ tăng lên do các bạn triển khai linh kiện, nghiên cứu khác nhau, cấp độ VIP khác nhau. Và cuối cùng là có cả các hiệu ứng có lợi ẩn được boost thêm từ cái tài khoản của các bạn vào khác nhau. Và các bạn cũng có thể cáp lại cái phần màn hình đối với từng loại tàu để chúng ta có sự đánh giá cụ thể hơn nhé. Thì hy vọng là với những thông tin như vừa rồi thì các bạn đã có được lựa chọn chính xác cho mình trong tương lai để định hướng là mình sẽ chơi đơn vị tàu chiến nào và xây dựng hạm đội hải quân của mình ra làm sao. Ok. Rồi, cuối cùng thì các bạn đừng quên nhấn like, share và subscribe channel của mình một lần nữa nhé. Còn bây giờ chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Goodbye.